Bên phụ kiện chính hãng công ty Nguyên Vũ. Hôm nay thì bên mình mới vừa về lô hàng tai nghe Lining ADZ02, tai nghe chuyên dùng để chơi game. Đó, của hãng Lining do công ty nghe Anh Đức phân phối, và bên chúng tôi là nhà phân phối cấp 1. Đó, đại lý cấp 1. Đó. Đây là chúng ta xem hình dạng của cái tai nghe. Đó, đệm tai nghe rất là êm, rất là to. Đó, tai nghe rất là êm, rất là to. Đó, chùm đầu rất là chắc chắn. Đó, có đệm luôn để ôm vừa đầu, khớp đầu không bị rơi hay bị lỏng. Khung tai nghe kim loại rất là chắc chắn. Đó, nick dài. Đó, rất dễ để có thể là bắt âm thanh. Đó. Thì tai nghe này thì có 3 chân kết nối, đó là chân mic, chân loa và led. Thì bây giờ tôi sẽ test thử cho bạn xem led của nó nhé, và âm thanh của nó xem như thế nào. Thì ngoài các dòng tai nghe Lining này thì bên tôi còn phân phối các dòng tai nghe Lining AZ01, AZ03 cũng của Lining, chuột bằng phím cũng của Lining luôn. Đó, led lên như này. Đó, led này, led RGB đổi màu luôn, đổi màu liên tục luôn, rất là đẹp luôn. Đó, đây cái phần chỉnh âm lượng này. Đó, rất là to, rất là to, bao rất là chắc. Đó, để được tư vấn và liên hệ mua hàng thì các bạn hãy liên hệ số điện thoại là 0981 67 3366. Cảm ơn các bạn.